tìm về cội nguồn văn hóa của người Dao, theo các bậc cao niên, người Dao cũng giống các dân tộc anh em khác. Trang phục truyền thống gồm có trang phục nam và trang phục nữ. Bộ trang phục truyền thống của nam bao gồm áo, quần. Trong đó, áo sẽ có áo ngắn, áo dài. Áo ngắn được sử dụng trong bộ trang phục hàng ngày với màu tràm làm màu chủ đạo. Điểm nổi bật của chiếc áo nam chính là các họa tiết, hoa văn được thêu ở các túi áo. Còn chiếc áo dài chỉ được nam giới mặc vào những dịp đặc biệt như lễ cấp sắc hay những ngày hội lớn của bản làng. Thế là nam thì có 3 loại của quần áo. Loại bình thường thì giống như mọi người mà mặc. Loại thứ hai, đây là cái loại là áo thêu. Thì vải này á, vàng vải đây thì vải tràm, nhuộm tràm. Rồi đây là thêu hoa văn, chim rồi hoa quả. Đó. Gồm có như vậy là 3 túi, 2 túi này và 1 túi này, và có một số chỉ. Đó là cái loại áo này là áo vào đã đi đám và mặc bình thường. Chứ còn cái loại nữa là áo nam là mặc áo xiêm nữ dài đến quát và có thêu hoa văn thế này, đó là áo thầy sư đấy. Thì có cái áo tế ở đấy thì nam giới thì có 3 loại áo như thế, và còn quần trước đây thì mặc quần trắng với áo này. Nếu bộ trang phục của nam giới thể hiện sự đơn giản nhưng khỏe khoắn, thì bộ trang phục nữ giới được đánh giá là sự kết hợp độc đáo, tinh tế giữa họa tiết, hoa văn, đường kim mũi chỉ cùng các gam màu tươi sáng tạo nên bộ trang phục duyên dáng của người phụ nữ Dao quần chẹt. Trang phục truyền thống người phụ nữ Dao quần chẹt gồm có áo dài, yếm, quần, dây lưng, xà cạp, khăn đội đầu và các đồ trang sức khác đi kèm. Để hoàn thiện được bộ trang phục, các chị em phụ nữ phải dành cả tháng để may vá, thêu thùa. Ở tuổi 60, bà Phùng Thị Ngân ở khu phố Hạ Sơn, thị trấn Ngọc Lặc vẫn miệt mài thêu thùa và truyền dạy lại nghề truyền thống của cha ông cho con cháu. Theo bà Ngân, bà cũng như nhiều chị em người Dao học cách thêu thùa từ khi mới 13 tuổi. Đó cũng chính là truyền thống của con gái làng Dao. Bởi may vá thêu thùa là một trong những tiêu chí đánh giá sự siêng năng cần cù, chịu khó của người phụ nữ. Cô ơi, để hoàn thiện được cái bộ trang phục truyền thống này thì mình phải làm trong bao lâu ạ? Vâng, muốn làm cái áo này đẹp thì thêu cũng phải là người thợ giỏi. Mà thêu thì đúng là phải 7-8 ngày. Cái thêu này là 7-8 ngày phải theo chỉ, phải nhìn chỉ, đếm chỉ, rồi là làm thành hoàn thành cái áo này thì lại phải mất 8 ngày nữa. Nếu mà người chậm thì phải làm 10 ngày. Cho nên là nếu mà làm hoàn thành cái áo này thì phải mất 20 ngày. Vậy thì theo cô, cái chi tiết nào trong cái bộ trang phục này là thêu khó nhất ạ? Cái khó nhất là đứng là phải là cái là gọi là như mán, gọi là cầu ngao, là trứng là kiểu là cầu ngao là cong keo, phải đếm theo chỉ từng cái chỉ đó của. Thế cho nên là rất khó làm, cho nên là nhưng dân tộc Dao là chúng tôi là không thể nào bỏ được. Trong kết cấu trang phục của người phụ nữ Dao quần chẹt thì chiếc áo chính là điểm nhấn và là phần quan trọng nhất của bộ trang phục. Thân áo được may dài và được gấp làm đôi thành thân trước và thân sau. Để tạo thành thân sau phải khâu 2 mép vải từ cổ xuống tới gấu áo, tạo thành một đường ghép giữa sống lưng. Các họa tiết hoa văn được trang trí ở gấu áo tạo nên sự mềm mại và tinh tế. Bên cạnh đó, nẹp và tay áo đều được đắp bằng vải đỏ làm cho bộ trang phục rực rỡ sắc màu. Áo thường được kết hợp với một yếm làm bằng vải lụa hình chữ nhật, xung quanh được thêu viền chỉ đỏ. Khi mặc áo hai thân trước vắt chéo lên nhau, yếm chỉ lộ phần vải trắng cùng với 2 bán cầu bạc. Sự kết hợp giữa áo dài và yếm bạc trên nền màu tràm cùng chiếc khăn màu đỏ hoặc màu xanh được thắt ở eo làm cho bộ trang phục thêm nổi bật duyên dáng. Quần của người phụ nữ Dao không cầu kỳ nhưng vô cùng độc đáo, tạo nên nét khác biệt lớn nhất trong bộ trang phục người Dao quần chẹt so với trang phục truyền thống của các dân tộc anh em khác. Quần được may rộng phần trên nhưng hẹp ở phần dưới. Gấu quần được trang trí bằng hình hoa văn như cây cối, chim muông.
Phần còn lại từ đầu gối cho đến mắt cá chân sẽ được người phụ nữ Dao dùng xà cạp để che kín. Xà cạp được may từ vải phin trắng, không thêu. Xà cạp là chi tiết không thể thiếu và là sự hỗ trợ cần thiết cho chiếc quần chẹt của người Dao. Các bà vẫn phải nói với các cháu là phải học để dân tộc mình không thể mất đi được. Nên là phải học cái thêu thùa và làm những cái dây rồi là đủ cái bộ dân tộc thì bây giờ con cháu phải khắc phục với gìn giữ với các bà. Nên là các bà cũng phải cố gắng để lại cái cho con cháu sau này là không thể mất được. Tô điểm thêm cho vẻ đẹp của bộ trang phục truyền thống người Dao quần chẹt, đó là chiếc khăn xếp. Chiếc khăn không chỉ là vật che nắng, che mưa, mà nó còn tạo nên sự duyên dáng của người phụ nữ. Chiếc khăn có màu tràm, khi đội, người ta gấp khăn làm đôi theo chiều dài. Đầu khăn được gấp lên đỉnh đầu và rồi vắt ra sau. Đầu dưới cũng được gấp tương tự nhưng hơi lệch về phía sau. Cách đội khăn này tạo nên sự hài hòa cân đối. Trên đỉnh của chiếc khăn sẽ được buộc thêm chiếc khăn ngắn màu trắng, đôi khăn có đính họa tiết. Đây cũng là chi tiết giúp cho chiếc khăn trở nên mềm mại và sinh động hơn. Ngoài ra, để tạo nên sự đặc sắc cho bộ trang phục thì trang sức là phụ kiện không thể thiếu của người phụ nữ Dao quần chẹt. Bộ trang sức gồm có vòng cổ, vòng tay, khuyên tai, bộ xà tích đều được làm bằng bạc. Màu trắng của bạc đặt trên nền vải tràm với các họa tiết hoa văn được thêu các gam màu đỏ, xanh, vàng, được xem là sự kết hợp hài hòa về cái đẹp trong quan niệm của người Dao. Vậy nên, với người phụ nữ Dao, ai cũng phải sắm cho mình một bộ trang sức. Đặc biệt, nhiều bộ trang sức của người Dao còn được mẹ truyền cho người con gái từ đời này sang đời khác. Ngày nay, khi đời sống ngày càng phát triển, ở khắp các bản làng của người Dao quần chẹt xứ Thanh có nhiều giá trị văn hóa truyền thống đang dần bị mai một. Vì vậy, để bảo tồn được kỹ thuật may vá, thêu thùa, trang trí hoa văn trên trang phục truyền thống của người Dao quần chẹt, các địa phương, dòng họ và gia đình thường xuyên giáo dục, nâng cao nhận thức của các thế hệ trẻ về văn hóa truyền thống, cách phát huy giá trị văn hóa. Trong đó, trang phục là nét đặc trưng của người Dao quần chẹt cần được quan tâm gìn giữ. Là một giới trẻ thì em từng học rất nhiều trường lớp và khi về bản làng thì vào trong các dịp Tết, dịp lễ thì em luôn coi trọng cái bộ đồ dân tộc này và các dịp lễ thì hay mặc những bộ đồ dân tộc để tôn lên cái sự truyền thống của dân tộc của mình và em rất tự hào khi có được những cái bộ đồ mà tự thêu thủ công bằng tay và những cái bộ đồ truyền thống dân tộc này. Đối với đồng bào Dao thì cái chỗ mà thêu bây giờ thì họ cái nét riêng đặc trưng là rất là tốt, đang còn giữ được những cái số lượng người ít, nhưng cái mà cái thêu á là bây giờ đồng bào vẫn còn duy trì. Như tôi nói ban đầu là chỉ duy trì thì sử dụng cho những cái công việc tín ngưỡng của đồng bào. Tới các bản làng của người Dao quần chẹt xứ Thanh vào những ngày lễ Tết, chắc chắn mọi người sẽ ấn tượng với những bộ trang phục đậm sắc màu truyền thống của các thiếu nữ người Dao. Từ những chi tiết phụ kiện được kết hợp tinh tế tạo nên một bộ trang phục hoàn chỉnh, thể hiện sự khéo léo, tính thẩm mỹ cao về cái đẹp của người phụ nữ miền Sơn Cước. Điều đó cũng thể hiện những giá trị vật thể và đời sống tinh thần phong phú của cộng đồng người Dao quần chẹt. Tin rằng với sự chung tay góp sức của cộng đồng nói chung và đồng bào dân tộc Dao nói riêng, các giá trị văn hóa truyền thống của người Dao quần chẹt sẽ được lưu truyền đến thế hệ mai sau.